90% người từng mơ thấy rùa đều nói rằng ngay sau đó cuộc sống của họ hoặc chậm hẳn lại một cách khó hiểu, hoặc bất ngờ có một cơ hội âm thầm xuất hiện mà họ suýt bỏ lỡ vì không để ý. Vậy bạn thuộc nhóm nào trong số đó? Hãy xem hết 19 trường hợp dưới đây, vì càng về cuối bài, phần hóa giải sẽ giúp bạn quay ngược tình thế nếu con rùa trong giấc mơ của bạn không mang điểm lành. Rùa từ xưa đến nay luôn được xem là biểu tượng của trường thọ và bình an, nhưng khi bước vào giấc mơ, ý nghĩa của nó không đơn giản như vậy. Rùa trong mơ thường là tín hiệu của nhịp sống đang chậm lại, của áp lực đang âm thầm tích tụ, của một quý nhân chưa lộ diện, hoặc của một việc cần sự kiên nhẫn mới có thể vượt qua. Nói ngắn gọn, giấc mơ này không ồn ào như những giấc mơ khác, nhưng nó lại báo hiệu rất chính xác một điều, đó là bạn đang bước vào giai đoạn cần bền hơn, cần chậm hơn và cần chắc chắn hơn trong mọi quyết định. Chính vì lý do đó, để hiểu đúng giấc mơ của mình, bạn cần nhìn vào màu sắc, hành động và bối cảnh cụ thể của con rùa xuất hiện trong đêm hôm đó. Nhóm 1. Rùa mang năng lượng may mắn, lộc âm và quý nhân. Mơ thấy rùa vàng. Đây là trường hợp nổi bật nhất trong tất cả các giấc mơ về rùa, vì nó tượng trưng cho tài lộc, công danh và một vận may khá mạnh đang tới gần. Trong công việc, bạn có thể sắp có cơ hội tăng lương hoặc được cấp trên chú ý đến. Trong tiền bạc có thể xuất hiện một khoản lộc bất ngờ. Trong gia đình thì không khí sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn hẳn. Điều quan trọng là bạn phải chủ động nắm lấy cơ hội đó chứ đừng ngồi chờ. Đồng thời giữ chữ tín thật tốt, vì loại lộc này luôn đi kèm với sự xứng đáng. Con số nhiều người hay nhắc tới trong trường hợp này là 54 và 78. Mơ thấy rùa xanh. Nếu con rùa trong mơ mang màu xanh, ý nghĩa sẽ nghiêng về sự phục hồi, cân bằng và chữa lành, nhiều hơn là tài lộc. Đây là lúc cơ thể bạn cần nghỉ ngơi, tâm lý cần bình tĩnh lại. Nếu đang làm việc thì đây là giai đoạn hợp với việc đi chậm nhưng chắc, đặc biệt là khi công việc đang trong giai đoạn tái cấu trúc. Bạn nên bớt ôm đồm, ngủ đúng giờ hơn, và nếu đang có mâu thuẫn với ai đó thì hãy chọn cách nói nhẹ nhàng thay vì gay gắt. Con số thường được nhắc đến ở đây là 29, 92 và đôi khi là 56, tùy vào bối cảnh nước hay đất xuất hiện trong giấc mơ. Mơ thấy rùa thần, kim quy. Đây là hình ảnh mang tính linh thiêng rất cao, thường được hiểu là sự che chở, là lời nhắc nhở về đức và nghiệp, và là dấu hiệu cho thấy cơ hội lớn chỉ thật sự đến khi tâm bạn đủ vững. Có thể sẽ có một quý nhân âm thầm giúp đỡ bạn mà không nói ra, hoặc trong nhà sẽ có việc liên quan đến bàn thờ, tổ tiên cần được chỉnh sửa lại cho đúng. Lời khuyên ở đây là nên thắp hương, giữ lòng biết ơn và làm thêm những việc thiện nhỏ trong đời sống hàng ngày. Số tham khảo cho trường hợp này là 54 và 59. Mơ thấy rùa trắng. Khi con rùa xuất hiện với màu trắng, cảm giác thường mang lại là sự thanh khiết và bình yên, nhưng đồng thời cũng dễ khiến người mơ cảm thấy lạc lõng hoặc mất phương hướng. Trong công việc, đây có thể là lúc bạn cần chậm lại để nhìn rõ hướng đi của mình. Trong tình cảm, bạn có thể đang muốn mọi thứ trở nên rõ ràng và bớt mập mờ hơn. Về tinh thần thì rất dễ rơi vào cảm giác trống trải, cần được nghỉ ngơi và sắp xếp lại. Bạn nên tạm hoãn những quyết định lớn nếu đang cảm thấy mệt mỏi, dành thời gian dọn dẹp không gian sống và suy nghĩ thật kỹ về điều mình thật sự mong muốn. Con số ở đây là 12, 22 và 43. Mơ thấy rùa con. Đây là biểu tượng của một khởi đầu nhỏ nhưng lại rất có giá trị, hoặc báo hiệu có ai đó đang cần bạn dẫn dắt. Trong gia đình, đây có thể là tin vui nhỏ liên quan đến trẻ con hoặc người mới. Trong công việc, là một dự án còn non nhưng đầy tiềm năng. Điều bạn cần làm là nuôi dưỡng và kiên nhẫn. Đừng vội chê bai vì nó còn nhỏ. Số tham khảo là 27, 47 và 67. Hai câu chuyện thực tế của nhóm này đó là chị Hà My, 36 tuổi, sống ở Bắc Ninh, từng mơ thấy một con rùa vàng bò chậm qua sân nhà mình. Đúng một tuần sau, chị bất ngờ được gọi vào một dự án nội bộ quan trọng, và sau đó không lâu, chị được thăng lên vai trò quản lý nhóm. Chị chia sẻ rằng điều quan trọng không phải là giấc mơ đã đúng hay sai, mà là chị nhận ra mình cần phải nhận lấy trách nhiệm lớn hơn từ chính lúc đó.
Anh Duy Khánh, 31 tuổi, ở Huế, từng mơ thấy một con rùa con nằm gọn trong lòng bàn tay mình. Đúng thời điểm đó, vợ chồng anh nhận được tin vui là sắp có con. Anh bắt đầu thay đổi lối sống, bớt thức khuya làm việc và dành nhiều thời gian cho gia đình hơn. Anh nói giấc mơ đó đã khiến anh chậm lại đúng lúc mình cần. Nhóm 2. Rùa báo hiệu sự chậm, nặng và cần kiên nhẫn. Mơ thấy rùa bò chậm. Điều này có nghĩa là bạn đang đi chậm hơn những người xung quanh. Nhưng đây không hẳn là điều xấu, mà là một giai đoạn tích lũy cần thiết. Trong công việc, thành quả sẽ đến muộn hơn nhưng lại bền vững hơn. Về tiền bạc thì dòng tiền vào sẽ chậm và đòi hỏi sự nhẫn nại. Điều quan trọng nhất lúc này là đừng so sánh tốc độ của mình với người khác. Con số tham khảo là 67 và 56. Mơ thấy rùa bò vào nhà. Đây là dấu hiệu của lộc vào nhà và quý khí đang tới, nhưng cũng đồng thời nhắc bạn rằng gia trạch cần được giữ yên ổn. Trong gia đình có thể sẽ có tin vui, có khách quý ghé thăm, hoặc một người xa lâu ngày quay trở lại. Về tiền bạc thì sẽ có người mang cơ hội đến tận tay bạn. Lời khuyên là nên dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ, đặc biệt là khu vực cửa chính. Số tham khảo là 56 và 83. Mơ thấy hai con rùa. Khi trong giấc mơ xuất hiện cùng lúc hai con rùa, ý nghĩa sẽ xoay quanh sự song hành. Có thể là chuyện đôi lứa, chuyện hợp tác làm ăn, hoặc là hai hướng đi đang khiến bạn phân vân. Trong tình yêu có thể có người để ý đến bạn, hoặc mối quan hệ hiện tại đang cần được cân bằng lại. Trong công việc, bạn có thể đang đứng trước hai lựa chọn hoặc hai đối tác cùng lúc. Điều cần làm là chọn đúng nhịp độ của mình. Đừng để cảm xúc kéo bạn đứng mãi giữa hai con đường. Con số ở đây là 22 và 72. Mơ thấy ba con rùa. Đây là dấu hiệu liên quan đến sự bền vững, nền móng, gia đạo hoặc công việc đang cần được xây thêm một tầng vững chắc hơn. Trong gia đình có thể liên quan đến 3 thế hệ, đến chuyện tổ tiên hoặc trụ cột trong nhà. Trong công việc thì bạn cần làm chậm lại để chắc chắn hơn. Lời khuyên là nên kiểm tra lại nền tảng hiện có trước khi nghĩ đến việc mở rộng thêm. Số tham khảo là 17. Hai câu chuyện thực tế của nhóm này. Chị Kim Oanh, 39 tuổi, sống ở Đồng Tháp, từng mơ thấy một con rùa bò vào nhà mình. Vài ngày sau đó, một người họ hàng xa bất ngờ mang tới cơ hội bán hàng cho một mối quen lâu năm. Chị không vội vàng nhưng làm việc rất cẩn thận và nhờ vậy giữ được mối khách hàng này lâu dài. Anh Thành Nam, 44 tuổi, ở Lâm Đồng, lại mơ thấy hai con rùa cùng lúc, đúng vào thời điểm anh đang phân vân giữa hai nơi làm việc. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, anh chọn nơi ít hào nhoáng hơn nhưng ổn định hơn, và về sau anh nhận ra đó chính là quyết định đúng đắn nhất. Nhóm 3. Rùa gắn với nước, đất, biển và gia trạch. Mơ thấy rùa bơi trong nước. Đây là dấu hiệu công việc của bạn đang có một dòng chảy khá thuận lợi, nhưng điều kiện là bạn phải để mọi thứ diễn ra đúng nhịp, không được nóng vội. Trong công việc dễ có tiến triển nếu bạn giữ được sự bình tĩnh. Về tài chính thì có đường tiền nhưng cần thời gian để bền vững. Điều quan trọng là giữ kế hoạch thật rõ ràng, không phá vỡ nhịp độ giữa chừng. Số tham khảo là 56 và 83. Mơ thấy rùa biển. Giấc mơ này thường liên quan đến những chuyện ở xa, những việc lớn, hoặc một hành trình dài phía trước. Trong công việc có thể bạn sẽ làm việc với người ở xa, hoặc một dự án có quy mô lớn, thậm chí phải đi xa. Về tài lộc thì có thể đến từ những hoạt động liên quan đến đường biển, xuất nhập khẩu, vận chuyển hoặc kinh doanh ở xa. Lời khuyên là nên mở rộng các mối quan hệ, nhưng vẫn phải giữ được sự kiểm soát trong tay mình. Số tham khảo là 73, 87 và 90. Mơ thấy rùa đá. Đây là dấu hiệu của một nền tảng khá cứng cáp, nhưng cũng dễ khiến mọi thứ bị đóng băng nếu bạn quá bảo thủ. Trong công việc có thể có một vấn đề đã tồn tại lâu mà bạn vẫn chưa chịu thay đổi. Trong gia trạch thì liên quan đến nhà cửa, đất đai, giấy tờ hoặc nền móng. Lời khuyên là nên rà soát lại toàn bộ giấy tờ, hợp đồng và các vấn đề liên quan đến nhà đất. Số tham khảo là 12 và 90. Mơ thấy rùa bò trên đất cát. Đây là dấu hiệu con đường phía trước không thuận tiện, nhưng vẫn có thể đi được nếu bạn đủ bền bỉ.
Trong gia đình có thể có chuyện chưa được rõ ràng. Trong công việc bạn đang làm trong một môi trường thiếu sự hỗ trợ cần thiết. Điều cần tránh là bốc đồng đổi hướng quá nhanh khi chưa suy nghĩ kỹ. Số tham khảo là 66 và 56. Hai câu chuyện thực tế của nhóm này. Chị Hồng Ngọc, 33 tuổi, ở Ninh Thuận, từng mơ thấy một con rùa biển. Đúng lúc công việc của chị đang liên quan đến một khách hàng ở rất xa. Chị giữ cách làm việc cẩn thận suốt quá trình, và kết quả là hợp đồng được kéo dài thêm nửa năm nữa. Anh Trọng Nghĩa, 42 tuổi, ở Hải Dương, lại mơ thấy một con rùa đá. Sau giấc mơ đó anh kiểm tra lại hồ sơ đất đai của gia đình và phát hiện ra một chi tiết còn thiếu sót. Nhờ sửa chữa kịp thời, anh đã tránh được một cuộc tranh chấp có thể xảy ra sau này. Nhóm 4. Rùa liên quan đến hành vi, xung đột và cảnh báo. Mơ thấy bắt được rùa. Đây là dấu hiệu bạn đang nắm được một cơ hội, nhưng đồng thời cũng cho thấy bạn đang cố gắng kiểm soát một điều vốn dĩ cần thời gian mới có thể trọn vẹn. Về tiền bạc, bạn có thể nắm được một cơ hội làm ăn tốt. Trong các mối quan hệ thì bạn đang muốn giữ chặt lấy một người hoặc một việc nào đó. Lời khuyên là hãy giữ vừa đủ, đừng siết quá chặt. Số tham khảo là 5 và 33. Mơ thấy cưỡi rùa. Đây là dấu hiệu bạn đang có quý nhân hoặc đang đi trên một con đường chậm nhưng rất chắc chắn. Trong công việc bạn sẽ được một người có kinh nghiệm nâng đỡ. Trong gia đạo là dấu hiệu của sự bình an, ít xảy ra biến động lớn. Điều nên làm là biết ơn người đã giúp mình và giữ thái độ khiêm tốn. Số tham khảo là 22 và 94. Mơ thấy rùa cắn. Đây là lời nhắc về một chuyện tưởng chừng hiền lành, nhưng thực chất lại gây đau. Thường là sự chậm chạp, cố chấp, hoặc có ai đó đang âm thầm kéo bạn lại phía sau. Trong công việc có thể có người làm chậm tiến độ của bạn. Trong tình cảm bạn có thể bị tổn thương vì một lời nói tưởng như rất nhỏ. Lời khuyên là nên nói rõ giới hạn của mình, đừng im lặng chịu đựng mãi. Số tham khảo là 23, 46 và 51. Mơ thấy rùa chết. Đây là dấu hiệu một giai đoạn bảo hộ, kiên nhẫn hoặc ổn định trong cuộc sống của bạn đang đi đến hồi kết. Trong gia đình có thể có một tin buồn nhỏ hoặc một mối quan hệ lâu năm đang rạn nứt. Trong công việc là dấu hiệu một dự án cũ cần được kết thúc để nhường chỗ cho điều mới mẻ hơn. Lời khuyên là nên chốt lại những việc cũ, đừng cố kéo dài những gì đã hết hạn sử dụng. Số tham khảo là 48, 63, 15 và 17. Mơ thấy rùa bị lật ngửa. Đây là dấu hiệu của sự mất cân bằng, bị dồn vào thế khó và đang cần người khác giúp đỡ. Trong công việc bạn có thể đang bị ép tiến độ quá sức. Về tâm lý bạn có cảm giác không thể tự mình xoay chuyển được tình thế. Lời khuyên là hãy hạ tốc độ lại và nhờ sự hỗ trợ càng sớm càng tốt. Số tham khảo là 15, 17 và 24. Mơ thấy rùa đẻ trứng. Rùa con vừa nở. Đây là tin vui liên quan đến con cái, một mầm sống mới, hoặc thành quả bắt đầu sinh sôi sau một thời gian dài chờ đợi. Trong gia đình có thể là tin vui về thai sản hoặc người mới trong nhà. Trong công việc là một dự án nhỏ bắt đầu bộc lộ tiềm năng. Điều cần làm là nuôi dưỡng nó từ từ, đừng nóng vội. Số tham khảo là 27 và 47. Hai câu chuyện thực tế của nhóm này. Chị Bảo Trâm, 29 tuổi, ở Thanh Hóa, từng mơ thấy mình bắt được một con rùa. Sau đó chị được một người quen cũ giới thiệu cho một khách hàng mới. Chị không vội khoe khoang mà làm việc rất thận trọng, nhờ vậy giữ được mối quan hệ này lâu dài. Anh Minh Quân, 37 tuổi, ở Sóc Trăng, lại mơ thấy một con rùa cắn mình. Trong công việc, anh liên tục bị một đồng nghiệp làm chậm hồ sơ. Sau giấc mơ đó anh quyết định thay đổi cách làm việc, tách rõ từng đầu việc, và nhờ vậy tránh được tình trạng bị kéo lùi tiến độ. Sau khi đã đi qua toàn bộ 19 trường hợp cụ thể, bạn có thể thấy rằng dù con rùa mang màu sắc hay hành động nào đi nữa, thông điệp chung vẫn luôn xoay quanh 3 chữ, đó là chậm, chắc và bền. Nhưng để hiểu sâu hơn tại sao giấc mơ này lại có sức nặng như vậy, chúng ta cần nhìn vào 3 lớp ý nghĩa ẩn giấu bên dưới hình ảnh con rùa. Thứ nhất là lớp thời gian. Rùa luôn nhắc nhở con người về một khoảng thời gian dài. Vì vậy giấc mơ này thường xuất hiện khi bạn đang đối diện với một vấn đề không thể giải quyết chỉ trong một đêm.
Lớp phòng thủ. Mai rùa vốn là hình ảnh của một lớp vỏ bảo vệ vững chắc, nên đôi khi giấc mơ này phản ánh đúng nhu cầu tự bảo vệ bản thân đang trỗi dậy trong bạn. Lớp nghiệp và đức. Trong nhiều quan niệm dân gian, rùa luôn gắn liền với sự bền vững, phúc phần và đức độ. Vì vậy đây cũng là giấc mơ nhắc bạn hãy sống chậm hơn, sống chắc hơn và sống có hậu hơn. Từ 3 lớp ý nghĩa đó, có thể rút ra 4 điều mà con rùa đang muốn nhắn gửi đến bạn. Điều thứ nhất là bạn cần chậm lại trong nhịp sống hiện tại. Điều thứ hai là bạn đang có một quý nhân bên cạnh, nhưng có thể chưa nhận ra được điều đó. Điều thứ ba là bạn cần giữ vững nền tảng gia đình và nhà cửa của mình. Điều thứ tư là bạn nên tránh đưa ra những quyết định nóng vội trong vòng 48 giờ sau khi có giấc mơ này. Cũng cần nói thêm rằng có 3 nhóm người thường dễ gặp giấc mơ về rùa hơn những người khác. Nhóm đầu tiên là những người đang cần sự ổn định, vì cuộc sống của họ có quá nhiều biến động, nên tâm trí tự tìm đến hình ảnh con rùa để kéo nhịp sống chậm lại. Nhóm thứ hai là những người đang chờ đợi một cơ hội dài hạn, và giấc mơ xuất hiện như một lời nhắc rằng cơ hội đó phải thật bền vững mới có thể giữ được lâu dài. Nhóm thứ ba là những người đang có chuyện liên quan đến nhà cửa, đất đai hoặc gia đạo, vì rùa vốn là biểu tượng rất phù hợp với những vấn đề về nền móng, gốc rễ và tổ tiên. Nếu bạn đã nhận ra giấc mơ của mình rơi vào trường hợp nào ở trên, phần tiếp theo đây chính là phần quan trọng nhất, vì nó sẽ giúp bạn biến giấc mơ đó thành một điều có lợi, thay vì chỉ để nó trôi qua. Một tượng rùa đầu rồng tượng trưng cho sự bảo hộ, bền bỉ và nâng đỡ công danh, nên đặt ở bàn làm việc hoặc phòng khách với đầu quay ra phía cửa chính. Một con rùa phong thủy bằng đồng lại hợp với ý nghĩa trường thọ và giữ sự ổn định, nên đặt ở góc làm việc hoặc góc học tập. Nếu bạn thường mơ thấy rùa xanh hoặc rùa bơi trong nước, một viên đá thạch anh xanh đặt ở đầu giường hoặc bàn làm việc sẽ giúp dịu tâm và giảm căng thẳng. Một đồng xu phong thủy đặt trong ví hoặc trong két sẽ giúp tăng cảm giác lộc đến chậm nhưng chắc chắn. Nếu bạn hay mơ thấy rùa vào ban đêm liên tục, một chuỗi vòng trầm hương hoặc một nén trầm nhẹ sẽ giúp thanh lọc không khí và trấn an tinh thần. Ngoài ra, gối, chăn hoặc khăn màu xanh lá nhạt hoặc vàng nhạt dùng trong phòng ngủ cũng tạo cảm giác an yên hơn rất nhiều. Một chậu nước nhỏ có sỏi sạch đặt ở góc sáng trong nhà, được thay nước thường xuyên, sẽ tượng trưng cho một dòng chảy bền vững, rất hợp với những ai mơ thấy rùa trong nước. Bên cạnh vật phẩm phong thủy, dân gian còn lưu truyền một vài mẹo hóa giải đơn giản nhưng hiệu quả. Nếu bạn mơ thấy rùa chết hoặc rùa cắn, nên dọn lại phòng ngủ, đặc biệt là khu vực đầu giường cho gọn gàng sạch sẽ. Nếu mơ thấy rùa bò vào nhà, hãy lau dọn sạch sẽ cửa chính và khu vực bàn thờ trong nhà. Nếu mơ thấy rùa vàng, rùa thần hoặc rùa con, hãy làm một việc tốt nhỏ ngay trong ngày hôm đó để đón nhận vận may. Nếu mơ thấy rùa biển hoặc rùa bơi trong nước, nên đi bộ gần sông hồ hoặc ngồi yên lặng khoảng 10 phút để cân bằng lại tâm trí. Và nếu giấc mơ về rùa cứ lặp đi lặp lại nhiều đêm liền, bạn nên giảm bớt việc thức khuya và hạn chế suy nghĩ quá nhiều trước khi đi ngủ, vì đó chính là lúc tâm trí đang cố gắng gửi cho bạn một lời nhắc quan trọng. Nếu sau khi nghe hết bài này, bạn nhận ra giấc mơ của mình khớp với một trong 19 trường hợp trên, hãy để lại bình luận đúng 3 điều. Đó là màu sắc của con rùa, nơi nó xuất hiện và hành động của nó trong giấc mơ. Kênh sẽ tách riêng từng trường hợp để luận giải sâu hơn cho chính bạn và gợi ý thêm con số phù hợp ngay trong phần bình luận. Đừng quên like, share và nhấn chuông đăng ký kênh Mật Mã Mệnh Số để không bỏ lỡ những video giải mộng tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.